Đây nếu anh em làm công trình thì chúng ta sở hữu cái dòng này, vừa chất lượng và giá lại vừa bình dân. Máy khoan pin bê tông chuyên dụng của hãng Bossiter, tất cả sản phẩm thì đều được bảo hành chính hãng 1 năm của nhà sản xuất. Đây là thẻ bảo hành của nhà sản xuất này. Đây nhá, tên của sản phẩm chỉ được dập nổi trực tiếp ở trên vỏ thùng như này. Máy khoan pin này sở hữu động cơ là động cơ ruột đồng và động cơ là không chổi than. Chân pin là chân pin phổ thông, tất cả anh em nào mà có cùng chân pin phổ thông thì chúng ta đều dùng chung với máy này để được. Và đặc biệt thì cái dòng này nó sở hữu hai khối pin là pin ni sen ruột xám dung lượng lớn và mạch của pin là mạch 4 mô phết, mạch chống áp tải như bữa trước hôm trước bên em đã tháo cho anh em xem. Anh em có thể xem trực tiếp. Đó. Đấy, ngọt chưa?